Hokage là ninja đứng đầu làng lá trong Naruto, là một trong ngũ đại Kage. Hokage thường được xem là shinobi mạnh nhất làng, chỉ huy mọi hoạt động của làng. Tuy tất cả họ đều xứng đáng trở thành Hokage, nhưng sức mạnh của họ lại mạnh yếu khác nhau ở từng thời kỳ. Chào mừng mọi người trở lại với kênh Anh Sinh Viên. Hôm nay chúng ta hãy cùng đi vào video xếp hạng sức mạnh các Hokage của làng lá trong Naruto. Lưu ý, đây hoàn toàn là bảng xếp hạng theo ý kiến cá nhân của mình và mình sẽ sắp xếp dựa trên trạng thái mạnh nhất của từng người. Nara Shikamaru là một ninja thuộc gia tộc Nara của làng lá. Khi trưởng thành, cậu từng đảm nhiệm vai trò trợ lý của Naruto trong thời kỳ Naruto là Hokage đệ thất. Sau khi Naruto biến mất và được cho là đã hy sinh, Shikamaru tạm thời trở thành Hokage đệ bát, tiếp tục lãnh đạo làng. Dù không nổi bật về sức mạnh thể chất, Shikamaru lại sở hữu trí tuệ phi thường. Ngay từ khi mới gia nhập đội 10, Asuma đã nhận ra Shikamaru thông minh vượt xa những gì thể hiện qua điểm số tại học viện. Asuma còn phát hiện rằng cậu có chỉ số IQ trên 200. Kết quả học tập kém là do cậu quá lười để tham gia các bài kiểm tra viết. Shikamaru có khả năng tự đánh giá chính xác giới hạn của bản thân và những người xung quanh, từ đó tránh được những rủi ro không cần thiết. Cậu có thể nhanh chóng lập kế hoạch với 10 bước đi trước đối thủ, đồng thời đưa ra hàng trăm chiến lược và ngay lập tức lựa chọn được phương án hiệu quả nhất. Nhờ trí thông minh vượt trội, Shikamaru có thể đối đầu với Tayuya, một thành viên của tứ quái làng âm thanh, trong phần 1. Sang phần 2, cậu có thể đánh bại Hidan, một thành viên nguy hiểm của Akatsuki, bằng cách dẫn dụ hắn vào bẫy. Trong anime, Shikamaru còn được trao vị trí trong thập nhị hậu vệ bảo vệ lãnh chúa Hỏa Quốc, được bổ nhiệm làm phó chỉ huy của sư đoàn 4 trong đại chiến ninja lần thứ 4 và trở thành một trong những chiến lược gia chủ chốt của lực lượng Shinobi đồng minh. Sau này, Shikamaru cũng đóng vai trò là cánh tay phải của Hokage đệ thất trong nhiều năm. Đến thời điểm Boruto, Naruto The Movie, cậu được công nhận là người thông minh nhất làng lá. Nhẫn thuật đặc trưng của Shikamaru là ảnh chân tự, cho phép cậu sử dụng bóng để hạn chế chuyển động, trói buộc hoặc khiến đối thủ bắt chước những hành động của mình. Kỹ thuật này có nhiều biến thể, được Shikamaru sáng tạo để phù hợp với những tình huống khác nhau. Cậu sở hữu hai thuộc tính chakra cơ bản là hỏa độn và thổ độn, đồng thời có khả năng sử dụng thuật phong ấn, như đã thấy khi cậu có thể phong ấn xét của Kakuzu vào trong một cuộn trục. 7. Senju Tsunade là hậu duệ của gia tộc Senju và Uzumaki, đồng thời là một trong những Sannin huyền thoại của làng lá. Bà trở thành Hokage đệ ngũ sau cái chết của ngài đệ tam với sự thuyết phục của Naruto và Jiraiya. Ngay cả những người như Madara cũng thừa nhận rằng Tsunade xứng đáng trở thành Hokage. Tsunade được ca ngợi là y nhẫn giả vĩ đại nhất thế giới, có thể xác định mọi căn bệnh chỉ trong nháy mắt và điều trị những tình trạng mà các y nhẫn giả khác cho là không thể chữa khỏi. Bà còn có thể chữa lành tâm lý của Tsukuyomi, khắc phục tổn thương cột sống của Rock Lee khi cậu được chẩn đoán là hết cứu, và chống lại tác dụng phụ của thuốc ba màu của tộc Akimichi. Với sức mạnh của bách hào thuật, bà có thể liên tục tích trữ thêm chakra vào đó. Khi phong ấn được giải, Tsunade có quyền sử dụng tất cả lượng chakra tích lũy được, tổng cộng gấp hàng trăm lần mức chakra thông thường của bà. Bà cũng có thể chuyển chakra của mình cho người khác để bổ sung hoặc phết đại chakra của họ. Tsunade có thể triệu hồi Katsuyu, một con sên. Ngoài việc chiến đấu bên cạnh Tsunade, Katsuyu còn có thể phân chia bản thân ra nhiều phần nhỏ khác nhau như một hình thức liên lạc hoặc để di chuyển và che chắn cho đồng minh bị thương của Tsunade. Minh chứng nổi bật nhất cho khả năng y thuật của bà chính là sáng tạo tái sinh, dựa vào nguồn cung cấp chakra khổng lồ của mình để chữa lành ngay lập tức hầu như mọi vết thương mà bà nhận vào mà không yêu cầu thủ ấn để thực hiện. Ngoài nổi tiếng là một y nhẫn giả xuất sắc nhất thế giới, bà còn nổi tiếng không kém nhờ thể thuật và sức mạnh thể chất tuyệt vời. Với cơ thể mảnh mai của mình, nhưng Tsunade vẫn sử dụng sức mạnh thể chất thuần túy rất phi thường. Bà có thể dễ dàng xẻ đôi mặt đất chỉ bằng một đòn tấn công bằng ngón tay, nhấc và ném thanh Tanto của Gamabunta với độ chính xác cực cao, thậm chí còn có thể xuyên thủng Susanoo, một trong những kỹ thuật phòng thủ mạnh nhất, chỉ với một vài đòn đánh. Tsunade có thể sử dụng các thuộc tính chakra bao gồm lôi, hỏa, thủy và thổ, và cũng thể hiện sự hiểu biết về nhẫn thuật không thời gian và nhẫn thuật kết giới. 6. Sarutobi Hiruzen là Hokage đệ tam của làng lá, là đệ tử của hai Hokage tiền nhiệm của làng. Hiruzen là một ninja mạnh mẽ, được ca ngợi là nhẫn giả thánh nhân. Hiruzen là một thần đồng bẩm sinh, tài năng đó đã giúp ông trở thành Hokage khi còn trẻ, được Hokage đệ nhị trực tiếp lựa chọn. Tuy năng lực chiến đấu đã suy giảm rất nhiều khi về già, nhưng ông vẫn có thể đối đầu với Orochimaru, có sự giúp sức của Hokage đệ nhất và đệ nhị được chuyển sinh, cuối cùng phong ấn được hai Hokage tiền nhiệm và cánh tay của Orochimaru. Orochimaru tin rằng nếu Hiruzen trẻ hơn 10 tuổi thì ông sẽ giết được hắn. Trong anime,
Hiruzen được cho là có lượng chất ra rất lớn. Ngay cả khi về già, lượng chất ra của ông cũng không phải dạng vừa. Mức chất ra giảm sút do tuổi già được ông bù đắp bằng khả năng kiểm soát chất ra chính xác. Mặc dù đã già nhưng tốc độ phản ứng và các giác quan của ông vẫn đủ tốt để tự vệ, ngay cả khi bị mất thị lực. Hiruzen còn nổi tiếng với danh hiệu là giáo sư đã thành thạo tất cả các bộ kỹ năng và hình thức chiến đấu của Shinobi. Hiruzen nổi tiếng về kiến thức và kỹ năng thượng thừa và tất cả các kỹ thuật từng tồn tại ở làng lá. Hiruzen là một trong số ít những người có thể thành thạo cả 5 nguyên tố chất ra cơ bản như nheo. Ông có thể sử dụng hỏa độn để tạo ra một ngọn lửa vô cùng lớn. Với thổ độn, ông có thể tạo ra một bức tường bùn để bảo vệ. Trong anime, ông có thể tạo ra một dòng sông bùn để hạ gục đối thủ và sử dụng chính loại bùn này để tạo ra đầu rồng. Ông cũng có thể tạo ra các thuật hệ lôi, phong, thủy mạnh mẽ tương ứng. Hiruzen thường xuyên sử dụng Shuriken trong chiến đấu bằng cách sử dụng Shuriken phân thân chi thực. Trong anime, Hiruzen cũng có thể làm điều tương tự bằng cách sử dụng môi trường xung quanh như Shuriken, chẳng hạn như mé ngói. Ông có thể triệu hồi hầu vương Enma, có thể biến thành một cây chưởng, có thể thay đổi kích thước và cứng như kim cương. Hiruzen có thể thi triển thi vị phong tận nhằm phong ấn linh hồn của mục tiêu bằng sự hy sinh của chính bản thân mình. 5. Senju Tobirama là thành viên của gia tộc Senju nổi tiếng, người cùng với anh trai mình và gia tộc Uchiha thành lập làng Shinobi đầu tiên, làng lá. Trong suốt cuộc đời của mình, Tobirama đã làm việc không mệt mỏi để đạt được sự ổn định chính trị và thực hiện các thể chế giúp hệ thống làng hoạt động, từ đó đảm bảo sự liên tục và thịnh vượng của Konoha. Tobirama nổi tiếng là một trong những shinobi mạnh nhất trong lịch sử, nhận được lời khen từ chính các đối thủ của mình. Ông có thể giết Uchiha Izuna, em trai của Uchiha Madara, và ngang bằng về cả kỹ năng và sức mạnh. Danzo nói rằng sức mạnh của Tobirama là vô song trong thời đại ông làm Hokage. Tobirama được ca ngợi là shinobi nhanh nhất trong thời đại của mình, có khả năng di chuyển đủ nhanh để vừa bao phủ mục tiêu bằng bùa nổ, vừa đánh dấu chúng bằng ấn chú của phi lôi thần thuật mà không bị chú ý. Nguồn chất ra của ông đủ lớn để dịch chuyển tức thời hai người sử dụng trạng thái vị thú cùng lúc và đủ mạnh để tác động rõ rệt đến môi trường xung quanh khi giải phóng nó. Khả năng kiểm soát chất ra của ông đủ tốt để thực hiện các kỹ thuật phức tạp chỉ bằng một thủ ấn. Tobirama có khả năng sử dụng nhiều loại nhẫn thuật khác nhau, sử dụng kiếm thành thạo, đủ để đối đầu với Uchiha Izuna nhiều lần. Ông cũng có thể tạo ra nhiều ảnh phân thân để hỗ trợ trong chiến đấu. Trong anime, Tobirama được chứng minh là có thể sử dụng ảo thuật để phá mục tiêu trong bóng tối vĩnh hằng mà ngay cả Hiruzen cũng không thể hóa giải được. Tobirama có thể sử dụng tất cả 5 thuộc tính nguyên tố tự nhiên. Khả năng làm chủ thủy động cho phép ông tạo ra một lượng nước lớn mà không cần nguồn nước hiện có, cho phép ông sử dụng các kỹ thuật thủy động cấp cao vào bất kỳ thời điểm nào. Trong anime, ông có thể bao phủ toàn bộ chiến trường bằng nước. Ông sáng tạo ra phi lôi thần thuật và sử dụng thành thạo nó, có thể ngay lập tức dịch chuyển bản thân hoặc các mục tiêu khác đến bất kỳ vị trí nào được đánh dấu bằng ấn chú hoặc kết nối với chất ra của ông. Nếu ông kết nối chất ra của mình với những người sử dụng thuật này, Tobirama có thể sử dụng ấn chú phi lôi của họ. Tobirama đặc biệt thành thạo thuật triệu hồi. Kỹ thuật khét tiếng của ông là cấm thuật ế thổ chuyển sinh. Tuy nhiên, ông chưa hoàn thiện nó và thật chớ trêu, ông lại được triệu hồi bởi chính thuật này mà tận tới 2 lần. 4. Namikaze Minato là Hokage đệ tứ của làng lá. Anh chết trong cuộc tấn công làng lá của cụ Vĩ, hy sinh mạng sống của mình để phong ấn một phần cụ Vĩ vào đứa con trai mới sinh của mình, Naruto. Minato là một trong những shinobi mạnh nhất trong lịch sử. Anh được Jiraiya và Ai coi là một shinobi vô song và là một trong số rất ít những người có thể đối đầu trực diện với vị thú. Trong đại chiến ninja lần thứ 3, các shinobi của kẻ thù được lệnh phải chạy trốn nếu chạm trán với anh. Trong cuộc tấn công của cụ Vĩ vào làng lá, chỉ nhờ hành động của Minato mà Tobi và Kurama mới bị đánh bại và ngôi làng được cứu khỏi sự hủy diệt. Phong cách chiến đấu của Minato chủ yếu xoay quanh việc xuất hiện bất ngờ và nhanh chóng hạ gục kẻ thù, thường loại trừ các phương pháp truyền thống tốn thời gian như ấn tay. Minato có trữ lượng chất ra lớn, có thể triệu hồi Ramabunta, cũng như dịch chuyển tức thời nhiều mục tiêu khổng lồ như vĩ thú và các đòn tấn công của chúng. Minato được Jiraiya dạy cho thuật triệu hồi cốc và là một trong số ít những người nhận được sự tôn trọng và hợp tác hoàn toàn của Gamabunta. Anh có kỹ năng sử dụng thuật phong ấn, đã học được một số thuật phong ấn từ Jiraiya và Kushina. Đáng chú ý nhất trong số này là kỹ thuật phong ấn bát quái mà anh đã sử dụng để phong ấn nửa dương của Vĩ vào Naruto và nửa âm vào chính mình. Biết rằng phong ấn sẽ dần yếu đi theo thời gian, Minato đã tạo ra một chiếc chìa phá để có thể tăng tốc hoặc đảo ngược quá trình này. Minato cũng có thể thi triển thi vị phong tận. Minato thành thạo các thuộc tính tự nhiên bao gồm hỏa, phong, lôi. Sau khi quan sát bản chất của bốn vị thú, Minato đã dành ra 3 năm để phát triển một kỹ thuật đặc trưng của mình, Rasengan.
Sức mạnh của nó được chứng minh là có thể ngắt được bom vị thú của Kurama. Nó mang lại cho anh lợi thế trong chiến đấu do không cần kết ấn để tạo ra và có khả năng duy trì mà không cần bổ sung thêm chất ra. Minato được ca ngợi là shinobi nhanh nhất trong thời đại của mình. Chiến công của Minato với kỹ thuật phi lôi thần thuật đã mang lại cho anh biệt danh tia chớp vàng của làng lá. Với kỹ thuật này, Minato có thể ngay lập tức di chuyển đến vị trí của bất kỳ thứ gì được đánh dấu bằng ấn chú của phi lôi, cho dù là một công cụ, địa điểm hay con người. Minato cũng có thể mang theo người khác đi cùng hoặc đưa họ đi. Anh có một bộ kunai đặc biệt để hỗ trợ anh tốt nhất khi sử dụng phi lôi thần thuật. Anh cũng đã truyền dạy kỹ năng này cho đội cận vệ Hokage. Minato đã trở thành Jinchuriki của nửa âm của Kurama không lâu trước khi chết. Nhưng không giống với hầu hết Jinchuriki khác, cụ vĩ không phản đối việc hợp tác với Minato, cho phép anh ngay lập tức sử dụng trạng thái vị thú. Hình dạng của Minato có màu hơi sẫm hơn với các dấu hiệu khác với Naruto, nhưng giống hệt nhau về ngoại hình và khả năng. Minato có khả năng sử dụng huyền nhân thực, tuy nhiên theo sự thừa nhận của chính anh, nó bị hạn chế vì anh chưa từng sử dụng nó trong thực chiến, khiến anh không thể duy trì nó lâu. 3. Hatake Kakashi. Kakashi là một trong những ninja tài năng và sau đại chiến ninja lần thứ tư, anh đã trở thành Hokage đệ lục của làng lá. Kakashi là một trong những ninja mạnh nhất của Konoha từng sản sinh ra. Là một thần đồng với tài năng được thừa hưởng từ nanh trắng của làng lá, anh đã thể hiện kỹ năng rất cao ngay từ khi còn trẻ. Bằng chứng là anh đã thăng tiến nhanh chóng trong các cấp bậc của ninja. Kakashi có thể thực hiện nhiều cách tiếp cận khác nhau trong cận chiến. Anh có phản xạ đủ nhạy bén để chặn các đòn tấn công mà anh không thể nhìn thấy, và anh có tốc độ khủng khiếp cho phép anh thực hiện các thủ ấn với tốc độ không thể nhìn thấy được bằng mắt thường. Phần lớn nhờ Sharingan mà anh đã có được một kho nhẫn thực khổng lồ, được cho là đã sao chép hơn 1000 thuật và đem đến cho anh biệt danh ninja sao chép Kakashi. Với kho nhẫn thực này, kết hợp với nhiều năm kinh nghiệm, Kakashi có thể xử lý hầu hết mọi tình huống theo nhiều cách khác nhau. Kakashi có một đèn nhẫn phuyển riêng của mình. Kakashi có thể sử dụng tất cả 5 nguyên tố thuộc tính cơ bản. Anh có thể sử dụng thủy độn mà không cần nguồn nước gần đó. Với thổ độn, anh có thể di chuyển dưới lòng đất để tấn công bất ngờ hoặc tạo ra những bức tường để bảo vệ bản thân. Với hỏa độn, anh có thể sử dụng thực đại hỏa cầu. Nguyên tố chất ra tự nhiên của Kakashi là lôi độn. Anh có thể chuyền nó vào vũ khí để tăng sức mạnh. Sau khi thất bại trong việc chuyền thuộc tính lôi của mình vào Rasengan, anh đã tạo ra Chidori, một nhẫn thực tập hợp chất ra lôi vào tay để có thể xuyên qua hầu hết các mục tiêu mà nó đâm vào. Khi đảm nhiệm chức vụ Hokage đệ lục, anh đã tạo ra một thuật đặc trưng mới là lôi độn Shiden, cho phép anh giải phóng một luồng tia sét màu tím. Kakashi đã nhận được Sharingan trong đại chiến ninja lần thứ 3 từ Obito. Bởi vì anh không phải là tộc nhân Uchiha nên anh không thể tắt nó. Với nó, anh có thể sử dụng các kỹ thuật cơ bản của Sharingan như dự đoán chuyển động, nhìn thấy chất ra, sao chép nhận thuật, v.v. Kakashi có được Mangekyo Sharingan sau khi chứng kiến cái chết của Rin. Với Mangekyo Sharingan bên trái, Kakashi có thể sử dụng biến thể tầm xa của Kamui, tạo thành một vòng xoáy hút bất cứ thứ gì mà anh nhìn vào để có thể dịch chuyển mục tiêu đến chiều không gian Kamui. Sau khi Kakashi mất đi Sharingan, linh hồn của Obito đã giúp anh có thể sử dụng cả hai Mangekyo Sharingan, sử dụng được cả hai khả năng của Kamui. Bằng cách kết hợp khả năng này với Raikiri của mình, Kakashi có thể vượt qua mọi phòng thủ và loại bỏ khả năng bị phản đòn khi tấn công. Sở hữu cả hai Mangekyo Sharingan, Kakashi có thể sử dụng Susanoo, thậm chí là Susanoo toàn chân thể và có cánh. Nó có thể được sử dụng để bay, bảo vệ người khác nhờ kích thước to lớn của nó và thậm chí còn có khả năng vô hình của Kamui. Nó có thể tạo ra kiếm hoặc phi tiêu để hỗ trợ anh trong chiến đấu. Tạo ra Kamui Shuriken, có thể tạo năng lực Kamui ngay khi trúng mục tiêu để cắt đứt nó. Vào vì trạng thái này mà mình cho Kakashi ở vị trí này, do nó có thể đả thương cả Kaguya. 2. Senju Hashirama là thành viên của gia tộc Senju nổi tiếng. Bản thân ông được ca ngợi là nhẫn giả thánh nhân vì sức mạnh vô song của mình. Hashirama tìm kiếm hòa bình cho thế giới shinobi và vì mục đích đó đã thành lập đàn lá với gia tộc của mình cùng với người bạn thân thời thơ ấu và cũng là thế thủ của ông Uchiha Madara và gia tộc Uchiha. Sau này ông trở thành Hokage đệ nhất của làng lá. Hashirama nổi tiếng là shinobi mạnh nhất trong thời đại của ông. Thông qua sức mạnh độc nhất của mình, Hashirama có thể tự mình khuất phục và bắt giữ 8 trong số 9 vị thú đang lang thang tự do. Là một tộc nhân Senju và là hậu kiếp của Osatsuki Asura, Hashirama sở hữu sinh lực và thể chất rất vượt trội. Hashirama sở hữu lượng chất ra cực lớn. Khả năng kiểm soát chất ra của ông đủ để thực hiện nhiều thuật phức tạp và vi mô lớn khác nhau chỉ với một vài hoặc không cần ấn tay. Ông có thể dễ dàng chống lại sự kiểm soát của ế thổ chuyển sinh hoàn hảo, có thể chữa lành những vết thương mà không cần kết ấn. Là một tộc nhân Senju, Hashirama được huấn luyện nhiều kỹ năng shinobi khác nhau.
Ông có thể sử dụng ngũ trùng la sinh môn để bảo vệ bản thân khỏi hầu hết mọi đòn tấn công, sử dụng minh thần môn đủ mạnh để chế ngự thập vĩ. Hashirama thành thạo tất cả 5 nguyên tố tự nhiên cùng với âm và dương độn. Ông nổi tiếng nhất trong việc sử dụng mộc độn, một sự kết hợp giữa hai nguyên tố thổ và thủy, tạo ra gỗ và thực vật từ mặt đất hoặc chính bản thân ông với nhiều kích cỡ hoặc hình dạng khác nhau, có thể điều khiển theo mục đích của mình. Khả năng này dường như chỉ dành riêng cho ông. Mọi bản sao đều yếu đi đáng kể so với khả năng của Hashirama. Hashirama có thể sử dụng tiên thực và tiến vào trạng thái tiên nhân, có thể kích hoạt ngay lập tức. Mặc dù không biết ông đã học nó ở đâu, nhưng Hashirama tỏ ra rất đáng gờm trong cách sử dụng nó. Sức mạnh của tiên thuật cũng sẽ làm tăng cường đáng kể khả năng mộc độn. Như đã thấy ở tiên thuật mộc độn thiên thủ quan âm, tạo ra một đòn tấn công với hàng loạt cú đấm khổng lồ. Nó có thể phá vỡ lớp giáp Susanoo của cửu vĩ và là nguyên nhân chính cho việc hình thành thung lũng tận cùng. Ở vị trí thứ nhất không ai khác chính là Uzumaki Naruto. Naruto là một shinobi của tộc Uzumaki của làng lá và là con trai của Hokage đệ tứ Namikaze Minato. Cậu đã trở thành Jinchuriki của cửu vĩ ngay từ khi mới sinh ra, khiến cậu bị hầu hết Konoha xa lánh trong suốt thời thơ ấu. Sau bao nhiêu cố gắng và nỗ lực, cậu đã được mọi người công nhận và trở thành Hokage đệ thất của làng lá. Ban đầu Naruto là một ninja kém cỏi, tuy nhiên với sự quyết tâm và rèn luyện, kỹ năng của cậu đã nhanh chóng được cải thiện để đánh bại lần lượt các đối thủ mạnh. Khi trưởng thành, cậu được coi là shinobi mạnh nhất thế giới cùng với Sasuke. Là một tộc nhân Uzumaki và là hậu kiếp của Asura, Naruto có lượng chakra dự trữ rất lớn và cậu còn là Jinchuriki của nửa dương của Kurama, khiến lượng chakra của cậu tăng lên. Ở tuổi trưởng thành, chakra của Naruto đủ mạnh để phá hủy các kết giới cấp cao chỉ bằng cách giải phóng nó. Là một Jinchuriki, Naruto có thể sử dụng chakra và sức mạnh của vị thú. Ban đầu cậu chỉ có thể tiếp cận chakra của Kurama khi đang tức giận. Nó nâng cao khả năng của Naruto, nhưng khiến cậu trở nên hung hãn hơn và dần mất kiểm soát khi số đuôi tăng lên. Về sau, nhờ sự giúp đỡ của Kyuubi và nhận được sự công nhận của Kurama, Naruto có thể sử dụng tối đa sức mạnh của vị thú. Cậu có thể biến đổi sang trạng thái vị thú hoàn chỉnh, tạo ra bom vị thú, tăng cường mọi kỹ thuật của cậu lên một đẳng cấp khác, phục hồi sinh lực của bất kỳ ai mà cậu chạm vào, chữa lành gần như mọi vết thương. Trong Boruto, Naruto có thể tiếp cận được trạng thái mạnh nhất của vị thú, Baryon Mode. Cậu có thể triệu hồi những chiến binh cóc từ núi Mioboku để hỗ trợ. Nhẫn thực thương hiệu đầu tiên của Naruto là đa trọng ảnh phân thân chi thuật. Với một lượng chakra dự trữ cao bất thường, Naruto có thể tạo ra hàng trăm ảnh phân thân để sử dụng với nhiều mục đích. Nhẫn thực thương hiệu thứ hai của Naruto là Rasengan. Ban đầu Naruto phải sử dụng phân thân để hỗ trợ khi sử dụng. Theo thời gian, Naruto đã phát triển các phiên bản Sharingan lớn hơn và có thể sử dụng một tay mà không cần hỗ trợ từ phân thân. Cậu đã bổ sung chakra phong của mình vào Rasengan và biến đổi nó để tạo thành Rasen Shuriken. Naruto đã học được tiên thuật và có thể chuyển sang trạng thái tiên nhân hoàn chỉnh. Việc sử dụng trạng thái tiên nhân làm cho các kỹ thuật của Naruto mạnh hơn, nâng cao các thông số thể chất của cậu, cảm nhận được chakra từ một khoảng cách rất xa. Cậu có thể kết hợp trạng thái tiên nhân với trạng thái chakra vị thú. Naruto sau khi nhận được dương tiên lực từ Hagoromo, cậu đã tiến vào trạng thái lục đạo, cho phép cậu bay và có 9 cầu đậu ngọc trên lưng, sở hữu tất cả 5 thuộc tính cơ bản cũng như âm dương độn. Naruto nhận được chakra từ cả 9 vị thú, làm tăng đáng kể lượng chakra của cậu và cho phép cậu sử dụng những khả năng độc đáo của từng vị thú, sáng tạo và truyền chúng vào các nhẫn thuật riêng của mình. Các thuộc tính và kỹ thuật vật lý của Naruto cũng được tăng cường hơn nữa, đến mức cậu có thể né được những đòn tấn công di chuyển với tốc độ ánh sáng và làm lệch hướng của cầu đầu ngọc. Và đó là phần cuối của video này. Nếu như mọi người thấy hay thì đừng quên để lại cho mình một like, một lượt đăng ký kênh để kênh phát triển hơn nữa. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Hẹn gặp lại mọi người ở những video lần sau. Bye bye.